Trong những câu chuyện dân gian cổ xưa ở Bắc Âu, từng có ghi chép về một loài sinh vật khủng khiếp ẩn mình dưới đáy biển sâu. Chúng thường xuất hiện gần bờ biển Na Uy và đảo Greenland, nên còn được gọi bằng cái tên quái vật biển Na Uy. Người ta thường cho rằng đó có thể là một loài bạch tuộc hoặc mực khổng lồ chưa từng được phát hiện. Chúng có cơ thể khổng lồ, hình thù kỳ dị, thậm chí sở hữu hàng chục chiếc xúc tu, với chiều dài cơ thể có thể lên tới 150 mét. Tương truyền rằng khi nổi lên mặt biển, chúng to lớn chẳng khác nào một hòn đảo nhỏ. Trong thời kỳ đại hàng hải thế kỷ 15, mọi thủy thủ đều vô cùng khiếp sợ loài quái vật này. Những ai từng tận mắt nhìn thấy nó, hầu như không một ai có thể sống sót trở về. Người ta nói rằng điều đáng sợ nhất không phải là cái miệng khổng lồ của nó, mà chính là những chiếc xúc tu dài hàng chục mét. Khi tấn công, nó có thể dễ dàng tạo ra những con sóng dữ dội và lật nhào cả con tàu. Đối với ngư dân trên thuyền, gặp phải quái vật biển Na Uy chẳng khác nào đối diện với cái chết. Mặc dù nhiều người cho rằng loài quái vật này chỉ là truyền thuyết dân gian, nhưng vẫn có những nhân chứng khẳng định họ từng tận mắt nhìn thấy và tin rằng nó thực sự tồn tại. Vào một ngày năm 1873, một con tàu khi đang đi qua vùng biển Bắc Đại Tây Dương, một thủy thủ tên Jack tình cờ phát hiện một khối vật thể khổng lồ nổi trên mặt biển. Ban đầu, họ nghĩ đó chỉ là xác tàu đắm, nhưng bất ngờ khối vật thể ấy chuyển động, vươn ra hàng chục chiếc xúc tu quất mạnh vào mạn thuyền. Nhiều thủy thủ bị kéo thẳng xuống biển, còn con quái vật thì dùng những chiếc rác hút bám chặt vào thân tàu và kéo xuống đáy. Trong tình thế nguy hiểm, thuyền trưởng liều mạng cầm rìu chặt đứt những chiếc xúc tu, nhờ vậy con tàu mới thoát khỏi thảm kịch. Sau khi cập bến, những đoạn xúc tu bị chặt, dài tới 5 mét, được đem đến cho một nhà tự nhiên học địa phương là mục sư Harvey. Sau khi quan sát kỹ lưỡng, ông ước tính cơ thể sinh vật này dài khoảng 100 mét, rất có thể thuộc về một loài mực khổng lồ chưa từng được biết đến. Harvey công bố phát hiện này ra toàn thế giới, nhưng vào thời điểm đó hầu như chẳng ai tin, và rồi câu chuyện cũng dần rơi vào quên lãng. Tuy nhiên, chỉ vài chục năm sau, trong Thế chiến II, Hải quân Mỹ cũng đã gặp phải biến cố tương tự. Một chiếc khu trục hạm nặng hàng nghìn tấn khi đang di chuyển trên biển bất ngờ giảm tốc độ, nhưng không tìm ra nguyên nhân. Khi thợ máy kiểm tra, họ phát hiện tại cánh quạt tàu bị quấn chặt bởi một chiếc xúc tu dài gần 10 mét. Kể từ đó, nhiều người mới bắt đầu tin rằng quái vật biển Na Uy có thể thực sự tồn tại. Để tìm lời giải, vào năm 2011, một con tàu khảo sát của Mỹ đã tiến hành nghiên cứu kéo dài nửa năm ở khu vực Đại Tây Dương. Trải qua nhiều lần lặn sâu và dò tín hiệu, các nhà khoa học vẫn không tìm được bất kỳ dấu vết nào. Thêm vào đó, vì đây là một loài động vật thân mềm thuộc nhóm chân đầu, nên gần như không để lại hóa thạch, khiến cho hiểu biết của con người về chúng vẫn vô cùng hạn chế. Ngày nay, việc hàng hải trên biển đã trở nên rất phổ biến, và trong nhiều năm gần đây cũng không có thêm báo cáo nào về loài quái vật này. Tuy nhiên, chúng ta cũng chưa có đủ bằng chứng để phủ nhận sự tồn tại của nó. Bởi lẽ loài bạch tuộc vốn được coi là những sinh vật cực kỳ thông minh, nên để tránh sự săn bắt của con người, có khả năng chúng đã lẩn trốn ở những vùng biển sâu thẳm. Suy cho cùng, con người mới chỉ khám phá được khoảng 5% đại dương mà thôi. Có lẽ vào một ngày nào đó trong tương lai, khi nhân loại thật sự có khả năng thám hiểm đáy biển sâu, bí ẩn về quái vật biển Na Uy sẽ không còn quá huyền bí nữa. Đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức hữu ích nữa nhé.